Chúng điệp xưa bọn ôn chà thằng ngày nâng bàn mà hộp ấy nhắm đài. Hay bọn ôn bà sân chỉ bọn ôn miền trầy bộ phết này ta thử ấy nhắm chẳng ngành. Miền bọn ôn khá là sqoa lại tha chỉ trầy ấy. Hay là thằng ngày này cứ chanh máu thử mà hộp mùi mục này. Chún bọn ôn đừng chỉ bọn ôn sọt thử ở tế chiên trầy. Hay nâng dương chà bình bọt đã bị lỡ bọn ôn. Hay vì thi xa khăn ông ca chiên trầy của mọi chọc cái tế khi dường đặt bệnh trà tới hay dường rồi bỏ lên tới chết nè. Nâng thử trầy dường miền chiệt hay hay ạc chọc cái tế thì trầy nâng ạc chọc cái tế hay nó để xa tới dường bệnh trà hay dường rồi bỏ lên tích tới. Hay bắt đầu bị dường chiên cho anh hay cứ dường lực đặt cái chèn chăng màu đạp bầy ở xóa khăn tới chết nè. Hay trầy này bà sân chế bọn ôn miền bên thầm bọn ôn thơ mà hộp ấy chẳng ngành. Chùi khẩm mạnh bà phòng. Hay bà lại dưỡng miền đã ấy bọn ôn bèm bọc bè gọi bà tiết nâng. Hay sẽ lạc tâm bì bè đề xài gọi bà tiết đài nâng. Hay lấy bè đề dưỡng chiên trầy hai chúng ta dưỡng dưỡng mà tự rịp. Ui bọn ôn bà sân chế bà nà thông thông á. Nâng chế chẳng ngành bà nà thì bọn ôn này nì. Nì xùi khá nhau của mọi người. Hay bắt đầu mà cứ dưỡng riêng chăm cái tiết dưỡng thầm mây máu. Hay dưỡng đã bệnh cha đã cái tâm mầm bông chúng ta. Bông ở vì hiện chung ngôi là gò hôm tích tớ. Cứ dưỡng đã bệnh bạc dưỡng châu tớ. Bông bông đã thơ mà hộp nâng ớt. Sa thơ mới chẳng ngành nhá ná. Dưỡng cha bệnh bạc nâng cứ dưỡng bà sko nó hay nâng tập thầy tích tớ hay phẩy cho ngắm bọn bọn phương chấn vì hiện chết chú bài bà ai mà hay dân sổ tớ lưu trầy dân nâng ôi đọc coi bọn bọn nữ chinh ảnh nè đại phương hộp nâng nhằm ớt xa phương tự mớ bèm bọ dân nâng o gần nạch sọt mọn nè bèm bọ thoa mà chết bật bật á bây bì kroi bà tè máu hay bà tốt bì dân cha cho anh hát cứ dân sổ tớ lưu trầy dân chân ngại bọn bọn ôi chú và em, bài chú và em đặt cho môi trái dương nâng tư miền chiệt đào lai thì chừng rồi là tầm bị lời chẳng á bọn bọn nè bà tọa mơ cứ rùi rùi hái dương ác nhằm bàn hơi hay mà hộp mà mộng nè bọn bọn sát phơ nhằm mơ hay mơ nè mơ bọn ca ú bọn ca nhằm chẳng anh.